của Megavet. Lời đầu tiên thay mặt Megavet xin chúc quý khách hàng, quý bác sĩ thú y nhiều sức khỏe và bình an, và tiếp nối chuỗi hội thảo trực tuyến trong năm 2022 này. Megavet phối hợp với My Animal tổ chức nhằm cung cấp cho các bác sĩ thú y trên cả nước về kiến thức siêu âm chuyên sâu và kết hợp với các ca bệnh thực tế trên lâm sàng. Thì ngày hôm nay Megavet tiếp tục tổ chức buổi hội thảo trực tuyến với chủ đề siêu âm ổ bụng trên thú nhỏ, và chủ đề của chúng ta sẽ tìm hiểu về trong ngày hôm nay là về hệ tiết niệu. Diễn giả của hội thảo ngày hôm nay xin được giới thiệu bác sĩ thú y Siêu đến từ trường Đại học Đài Loan. Ông là nhà sáng lập đồng thời điều hành của tổ chức tư vấn siêu âm thú y Hồng Kông và đã có hơn 10 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực siêu âm thú y trên thú nhỏ. Và diễn giả người Việt đồng thời cũng sẽ là cầu nối cho quý bác sĩ thú y tới gần hơn trong việc trao đổi các thông tin và các kiến thức đối với bác sĩ Jason. Xin được giới thiệu bác sĩ thú y Phố Lê Kiều Diễm ở đây ạ. Đợi cho mình dịch thuật nghe. Và em xin được thông qua phần chương trình của buổi hội thảo ngày hôm nay thì sẽ dự kiến diễn ra trong khoảng 2 tiếng rưỡi là phần bài chia sẻ chính của bác sĩ Jason, đồng thời là phần hỗ trợ từ bác sĩ Kiều Diễm. Và trong quá trình diễn ra phần chia sẻ thì quý anh chị có bất cứ câu hỏi nào liên quan hoặc là thắc mắc nào thì vui lòng ghi lại vào phần chat box, thì bộ phận kỹ thuật của Megavet sẽ tổng hợp và sau đó sẽ gửi tới bác sĩ Jason sau phần chia sẻ kết thúc. Và tiếp theo sau đây sẽ xin mời bác sĩ Jason và bác sĩ Diễm sẽ bắt đầu vào phần chia sẻ của mình. Hello doctor, are you ready? Yes, I'm ready. Hi, can you hear me? Yes, I can hear you. We can start now. Okay, so now, okay. Okay, good morning everyone. Okay, this is my second time to talk to you, and I'm very happy that Megavet invited me to give you another talk. Thank you for Megavet and My Animal to arrange this such a nice meeting with you. And I'm gonna briefly introduce myself again. I'm from Taiwan. I graduated from National Taiwan University, and I got my certificate in small animal veterinary practice in Luxembourg University. I'm currently working in Hong Kong. I'm a founder of Sonography Veterinary Ultrasound Consultancy. We are offering mobile ultrasound service. So I'm doing both echocardiography and abdominal ultrasound. I do I scan nearly over 3,000 scans per year. So yeah, kind of every day with my ultrasound machine. And I'm also a consultant of the BCARDIA electrocardiography. Thì đầu tiên thầy cũng gửi lời chào tới tất cả mọi người. Thì rất là cảm ơn công ty Ray Animal Care và Megavet đã tổ chức cái buổi hội thảo ngày hôm nay. Thì đây là lần thứ hai thầy được vinh dự để truyền đạt lại cái kiến thức cho mọi người về những cái vấn đề về siêu âm ở trên thú nhỏ. Thì thầy cũng giới thiệu sơ về mình, thì thầy là bác sĩ siêu âm có kinh nghiệm trên 10 năm
là người sáng lập ra cái hiệp hội siêu âm ở bên Hồng Kông. Thì mỗi năm thì siêu âm khoảng cỡ 3.000 ca bệnh một năm, và hầu như là mỗi ngày thầy đều dành thời gian cho cái việc siêu âm và chẩn đoán hình ảnh. Okay, today we are going to talk about the urinary system. So first we will talk about normal kidney ultrasound. Thì đầu tiên chúng ta sẽ nói về cái vấn đề hình ảnh siêu âm bình thường ở thận. Okay, first of all, we talk about anatomy of the kidneys. The left kidney is located in the cranial abdomen, caudal to the rib cage. Sorry, Thì đầu tiên là sẽ về cái phần mình sẽ ôn lại về cái giải phẫu học của thận. Thì thận bên trái á, thì thường sẽ nằm ở bên dưới cái vòm xương sườn. Okay. Okay, and you can scan directly to the left kidney, or you can scan the left kidney under the spring. I will show you the picture later. Thì thường á, là đối với thận trái á, mình có thể thường siêu âm mình có thể thấy trực tiếp khi mình siêu âm ở cái vị trí của thận, hoặc là mình có thể siêu âm mình quét dọc theo cái phần lách và mình sẽ nhìn thấy được cái hình ảnh thận trái. Okay, the right kidney is more cranial compared to the left kidney, so sometimes it will be in rib cage, especially in deep chest dog. You may scan from the intercostal view. Thận phải thì thường sẽ cao hơn so với thận trái. Thường đó là mình sẽ phải nó nằm ở gần cái đỉnh ở thùy dưới của gan, và đối với những con chó nào mà có cái vòm xương sườn mà sâu mà lớn á, thì thận phải nhiều khi mình phải quét ở phía bên ở giữa những cái nhánh xương sườn mới có thể nhìn thấy được cái hình ảnh của thận. And normal right kidney the cranial part of right kidney will attach to the caudal lobe of the liver. So if it's not attached to the liver, it may indicate the liver is too small. Thì thường á là cái thận phải á thì nó sẽ, nãy mình có nói đến là nó sẽ gắn với cái thùy dưới của gan, nhưng mà nếu như mà nó không, khi mà hình ảnh siêu âm mà mình không nhìn thấy gan thì có thể điều đó có nghĩa là cái con chó này á, cái gan nó khá là nhỏ. Okay, and in dog, the kidney is bean shaped, so it's like this, a bean shape, and in the cats, the kidney is more oval shape, so there's no concave here in feline kidney. Thì ở thận ở chó thì thường sẽ có cái hình hạt đậu giống như cái hình ảnh ở phía trên màn hình mình đang nhìn thấy, còn ở mèo thường sẽ có hình oval. Okay. So here is the picture showing the intercostal view. In the deep chest dog, like this dog, maybe like a German Shepherd or a Doberman Pinscher, you will have to scan the right kidney from the intercostal view, because the right kidney is located in the rib cage. Đây là cái hình ảnh siêu âm ở giữa những hai cái vòm xương sườn. Thì thường là sẽ ở những con chó như là chó bẹt ghê nè, chó Doberman nè, thì thường là cái trọng lượng lớn và cái vòm xương sườn nó khá là sâu, cho nên là mình đối với thận phải thường mình sẽ phải siêu âm ở giữa hai cái khe xương sườn. Okay, so the normal kidney are consist of these structures. The outer layer is the renal cortex, and the inner layer is the renal medulla. So the picture shows like this. And here, the center is the renal pelvis, which collect the urine here. Đây là cái hình ảnh cấu trúc của một quả thận. Thì cái lớp ngoài thì là cái lớp vỏ thận, ở trong là cái lớp tủy thận, và tiếp theo là cái bể thận và những cái hệ thống ống góp. And if you following the renal pelvis, you can see a candle-shaped structure is the ureter. Thì nếu như mà mình siêu âm mình thấy cái hình ảnh của cái bể thận và mình đi theo cái đường bể thận, mình sẽ tìm ra được cái niệu quản. Okay. So on the ultrasound, you can see like this. This is the picture if you scan the left kidney under the spring. So it will like this. The spring is on the top of the kidney, on top of the kidney. There's a spring.
on the kidney. So you can scan through the kidney, then it will make a better window. And the outer layer is the cortex, and the darker the inner layer is the medulla, and in the center is the renal pelvis. Thì đây là cái hình ảnh thận ở phía khi mà mình siêu âm mình sẽ nhìn thấy được cái hình ảnh như thế này. Thì ở phía trên của thận mình sẽ thấy một cái dải, thì cái đó là lách. Thì lách là một trong những cái cơ quan mà nó có thể giúp mình hỗ trợ mình để mình có thể tìm được thận. Đây thường thận nó sẽ nằm phía bên dưới của lách. Thì mình sẽ thấy trong cái hình ảnh siêu âm thì cái vỏ thận thì nó sẽ ở phía bên ngoài nó sẽ khá là dày, và ở trong là tủy thận, và ở trung tâm là cái bể thận. And here is the transverse view, and you can see here is a C-shaped bright structure. It's called renal sinus, and the C-shape, and here is the right side there is a bulge here. It's called a renal crest, and between the C-shape and the renal crest, you can see the P. P is the renal pelvis. So it's quite small normally. Thì cái hình ảnh chữ T á là mặt cắt ngang, còn ở phía bên tay phải á là cái RC á là cái đỉnh thận, và U á là cái niệu quản, và B là cái bể thận. Thì thường á là hình ảnh như vậy là hình ảnh bình thường, nó sẽ có những cái cấu trúc ở phía bên trong. Khi mình siêu âm mình sẽ thấy được những cái cấu trúc mà mình cần phải phân biệt ra được là cấu trúc nào nó thuộc về cái gì để mình có thể dễ dàng mà đánh giá được cái hình ảnh của thận. Here is the AV showing the arcuate vessels. It's an artery of the kidney. It's located in the cortical medullary junction. So this blood vessel is important for us to when we're performing FNA, you will have to avoid these vessels because it can make you bleeding. Thì hình ảnh ở phía dưới á, phía cuối cùng của cái góc phải á, thì AV có nghĩa là cái động mạch cung, đó là động mạch thận. Thường á là nó nằm ở giữa cái đường nối giữa cái vỏ thận và cái tủy. Thì trong cái trường hợp mà mình phải thực hiện cái FNA là mình chọc kim vào để mình sinh thiết thận á, thì mình nên biết cái vị trí của những cái mạch và mình né cái vị trí đó ra. So when we scan the abdominal organs, we always scan two views, the sagittal views and the transverse view. Sagittal view means you scan along the long axis of the organ like this. And when you scan sagittal view, your marker of the probe will point to the cranial. And on the transverse view, you scanned from the short axis of the organ, and your marker will toward the right side of the animal. Thì thường á là lúc nào mình cũng phải quét cái hai mặt cắt á, mình phải siêu âm ở mặt cắt dọc và mặt cắt ngang. Thì ở cái mặt cắt dọc á là mình sẽ quét cái chiều dài của cái cơ quan, chiều dài của thận. Điểm đánh dấu á là cái điểm mà ở trên cái màn hình của mình á, nó sẽ hướng về phía trên. Còn ở cái mặt cắt ngang á là mình sẽ quét cái chiều ngang của cái thận, và cái điểm đánh dấu nó sẽ nằm về phía bên trái của cái màn hình của mình, rồi mình nằm về hướng về phía bên phải của con thú á, phía bên phải của màn hình á. So on the ultrasound, on the kidney will be like this. This is the long axis, so it's the sagittal view. So the marker, you can see the marker is on the left side of your screen, and on the sagittal view, you will be pointing to the cranial. So if you do this every time, then you when you see a picture like this, you would know here is the cranial, here is the caudal. Thì đây là cái hình ảnh về những cái điểm đánh dấu ở phía trên màn hình. Thì cái chữ T á, ở phía dưới cái hình ảnh cuối cùng á là cái mặt cắt điểm mặt cắt ngang, thì nó điểm đánh dấu của nó sẽ nằm phía bên. Okay, on the sagittal. Sorry, can you repeat again? Repeat again. So the marker is here on the screen. So on your probe, you will have to put your marker on your probe on the cranial and caudal. So on the sagittal view, your marker is pointing to the cranial of the dog. So here is the cranial, here is caudal, because the marker is left side of the screen.
Mình nói tiếp trước về cái mặt cắt dọc nha. Thì ở cái mặt cắt dọc thì khi mà mình siêu âm á, là mình phải luôn để ý tới cái điểm đánh dấu. Thì như vậy khi mà mình nhìn vô cái màn hình mình sẽ biết á, là cái điểm nó nằm ở phía trước hay là phía sau của thận. Thì ở cái mặt cắt dọc á, thì cái điểm đánh dấu nó sẽ nằm phía bên trái của cái màn hình. So on second view of the kidney, you will see there is a midline, a bright line in the center. This one, you have to see this one to make sure you are scanning correctly and symmetrically, and or you can see two lines like this. These two lines are renal sinus. So you will have to scan like this or this to make sure you are scanning the very long axis. Thì đối với cái hình ảnh của mặt cắt dọc đó là mọi người sẽ thấy ở trung tâm á, nó sẽ có là một cái dãy màu trắng. Thì cái hình ảnh như vậy nó mới ra cái hình ảnh chính xác là cái mặt cắt dọc của quả thận. Okay. On the short axis, you will see the C shape we just see before. You will see the C shape like this, and the C shape is the renal sinus, and here in the C shape is the renal crest. And between the C shape and the renal crest, there is a very small black area. It's called renal pelvis. Thì ở cái mặt cắt ngang á, thì hình ảnh thận nó sẽ có hình chữ C hoặc là chữ C ngược. Thì ở bên trong nó sẽ có cái son thận, bể thận và nó liên kết với lại cái niệu quản. Okay, so every time you have to scan central view and transverse view. Và luôn nhớ là lúc nào mình cũng phải quét cái mặt cắt dọc và mặt cắt ngang và phải nhớ cái điểm đánh dấu ở vị trí nào, thì khi đó thì mình có thể phân biệt được là cái vị trí điểm đuôi và điểm đầu của thận. So here's the long axis central view and short axis transverse view, and the renal cortex should be iso or hypoechoic to the liver. So it should be the same with the liver, or it should look darker than the liver. Thì đây là cái hình ảnh mặt dọc và mặt cắt ngang của thận. Thì vỏ thận thường nó sẽ đẳng âm hoặc giảm âm hơn so với gan. Và cái tủy thì thường sẽ giảm âm so với thỏ thận hoặc có thể hồi âm trống. And the renal medulla is hypoechoic to the cortex. It means it looks darker than the cortex, or can be anechoic. So sometimes it becomes very dark. Thì thường là cái tủy thận nó sẽ tăng âm hơn. Cái tủy thận nó sẽ giảm âm hơn so với vỏ thận. Điều đó có nghĩa là nó sẽ tối hơn so với cái vỏ thận. Okay. So for the abdominal echogenicity of abdominal organs, we will say SLK. What is SLK? It means the main three organs, spleen, liver, and kidney. It should be the spleen is brighter than the liver, and the liver is brighter than the kidney. Thì đây là hồi âm của các cơ quan trong xoang bụng, thì thường mình sẽ chú ý tới ba cái cơ quan chính, đó chính là lách, gan và vỏ thận. Thì thường lách là nó sẽ sáng hơn so với gan, và gan nó sẽ sáng hơn so với vỏ thận. Okay, so in the abdominal organs, the most bright, the most hyperechoic structure is this. The gas is most hyperechoic. Mineral means like stone, bladder stone, renal stone is most hyperechoic. The capsule of the blood vessel or capsule of the spleen is very bright, and the blood vessel was very bright. And later, renal sinus is also hyperechoic, but less bright compared to the mineral. And next one is the prostate in intact male doe. It's also hyperechoic, but is third hyperechoic. Thì đây là những cái hồi âm ở trong cái xoang bụng, thì thường là khí, khoáng, bao vỏ, thành mạch và bề mặt kẽ thanh mạc, lớp dưới niêm mạc thì nó sẽ sáng nhất. Sau đó thì bắt đầu nó sẽ giảm âm từ từ tới cái xoang thận, tuyến tiền liệt. Thường mình sẽ chỉ thấy ở chó đực mà chưa thiến thì sẽ dễ nhìn thấy hơn. Lách, mô mỏ hoặc là huyết, gan, tụy và vỏ thận thì nó sẽ sáng. Xong bắt đầu nó giảm sáng và nó tối từ từ, thì tối nhất sẽ là tủy thận, tuyến thượng thận, lòng mạch, mật, nước tiểu và dịch trong. Okay, so you will see the picture like this. Like this. For example, the spleen is brighter than the liver, and the liver is brighter than the renal cortex,
and the renal cortex is brighter than the renal medulla. So the sequence should be like this. If you see, for example, the liver brighter than the spleen, then maybe the liver is abnormal. If you see the renal medulla is hyperechoic to the renal cortex, then there might be some problem. Thì đây là cái hình ảnh mô tả thì thường cho ví dụ như là lách thì nó sẽ sáng hơn gan, gan thì sẽ sáng hơn là cái vỏ thận, và vỏ thận nó sẽ sáng hơn là tủy thận. Thì khi mà mọi người siêu âm hình ảnh mà ra cái bóng âm mà những cái độ sáng nó tương đồng như vậy thì là bình thường. Còn nếu như mà ví dụ như là tủy thận đi mà sáng hơn so với lại gan thì cái đó là bất thường. Sáng hơn so với lách là nó có hình ảnh đó là hình ảnh bất thường. So the normal kidney ultrasound should look like this. This is the sagittal view. So you can see the bright line in the middle. The bright line in the middle. So means you are scanning the long axis. Thì đây là cái hình ảnh mặt cắt dọc ở thận chó. Thì khi siêu âm mọi người sẽ thấy là một cái đường sáng trắng ở nằm ở phía trung tâm của thận. Thì điều đó có nghĩa là mọi người đang siêu âm ở cái mặt dọc của thận. And this is the short axis. I'm using a linear probe and I'm using a very high frequency 20 MHz probe, so you can see the structure. The detail is very clear. Here is the C-shape renal sinus, and right side is the renal crest. And between the C shape and the renal crest, you will see the dark one. The dark one is the renal pelvis here. Thì đây là cái hình ảnh mặt cắt ngang ở thận chó. Thì tại vì cái máy siêu âm của thầy này khá là cái đầu dò cái megahertz nó khá là cao, cho nên là cái hình ảnh nó khá là rõ nét, cho nên là mình nhìn cũng khá là rõ được những cái chi tiết phía bên trong của cái thận. Thì ở cái hình C, cái hình chữ C chữ C ngược đó là cái xoang thận, còn phía bên phải là cái đỉnh thận, và cái hình đen thầy đang chỉ cái đó là cái bể thận, cái khu vực mà đen đó là cái bể thận. So C-shape renal sinus hyperechoic. Đó là cái xoang cái xoang thận đó là cái hình C đó, thầy đang, còn ở giữa cái này thầy đang chỉ có nghĩa là cái bể thận hình màu đen đó. Okay, and in cats, the anatomy is generally similar to the dogs. But sometimes the feline renal cortex may be more hyperechoic. So sometimes we said usually SLK, so liver is usually brighter than the kidney. But in cats, the renal cortex sometimes is similar to the liver, because they have fat deposition in the renal cortex, especially in obese cats. Thì giống như hồi nãy mình có nói là cái SLK là SLA thường là cái gan thì nó sẽ sáng hơn so với cái lách, nó sẽ sáng hơn cái gan, và cái gan nó sẽ sáng hơn là cái vỏ thận. Nhưng mà ở mèo thì nó lại đôi khi là cái vỏ thận ở mèo là sẽ cái độ sáng nó sẽ tương đồng so với gan, bởi vì nó sẽ có một cái sự lắng động của cái lipid ở phía trong cái vỏ thận. Okay, there is an artifact you should note. It's called anisotropy. Anisotropy means you can see here is the cortex, but you will feel this area and this area is slightly brighter, it's more hyperechoic. Then you will have to decide whether this is abnormal or is normal. And actually, it's normal. It's because the renal tubules look like this. This is the normal renal tubules. And they are in different alignment through the cortex. And your ultrasound beam looks like this one. So if the ultrasound beam goes through this tubule, it's parallel to the tubule, then it gets less reflection. If the ultrasound beam is perpendicular to the tubule, it gets more reflection. So more reflection means more hyperechoic.
Can you Thì understand? thường á là cái này thì người ta hay gọi là cái anisotrophy, là một cái tính dị hướng á, có nghĩa là khi mà mình siêu âm ở tuyển cái góc khác nhau á, là mình sẽ thấy là cái hồi âm nó sẽ khác nhau, và ở những cái vị trí trên cái vỏ thận có thể là mình sẽ thấy là nó sáng hơn hoặc có thể là nó tối hơn, thì cái đó tùy theo cái góc của mình thôi. Chứ thì thường á khi mà mình siêu âm lâu á, mình có thể phân biệt được là bất thường hay là nó bình thường. Ở mèo thì nó sẽ có cái tính dị hướng như vậy. And so this is a normal finding. It's not any disease in this kidney. Thì Okay. mọi người có thể thấy là cái vùng trung tâm á thì nó sẽ hơi tối và hai bên đó thì nó sẽ hơi sáng, thì thật ra là cái này là bình thường ở trên thận của mèo, chứ không phải là một cái bệnh lý gì hết. Okay. So this is a normal feline kidney, the sector view, and you can also see some mineralization here. Yeah. There's some renal stone here. It's renal stone or just like it's not. Mineralization here. This one got shadow. Hmm. Thì cái đây là hình ảnh thận mèo ở cái mặt cắt dọc. Thì đôi khi trong cái mình siêu âm á, thì mình cũng sẽ thấy những cái điểm sáng ở phía bên trong, nhìn như là những cái sỏi, những cái sỏi nhỏ nhỏ ở phía bên trong vậy đó. Okay, so show you. And in some cats, there might be some normal individual variants. Some cats, the kidney looks a little bit weird, like this. There is the outer medulla is hyperechoic, forming a hyperechoic band, like this. And you may also think whether it's disease or it's not. If you see the both kidney looks the same and quite symmetrical, then it should be a normal individual variance. So that this is just like this, and it's not disease. Thì đây là cái hình ảnh bình thường ở một con mèo, hình ảnh siêu âm thận bình thường ở một con mèo. Thì đôi khi cái ảnh ở trên ảnh siêu âm thận ở trên mèo nó khá là đặc biệt, tại vì thường là nhìn nó như là một cái bệnh lý gì đó, nhưng thực tế là nó không phải. Nếu như mà thường là mình sẽ có cách là mình siêu âm hai bên và mình so sánh hai bên thận trái và thận phải, hoặc và cái mặt cắt dọc và mặt cắt ngang. Nếu như mà hình ảnh nó tương đồng nhau, nó tương tự nhau thì có nghĩa là đó là bình thường. Thì cái lớp ngoài tủy ở thận mèo ấy thường nó sẽ tăng âm và nó sẽ sáng hơn, và nó tạo thành một cái dãy vòng tròn, dãy sáng vòng tròn, thì nó là bình thường thôi chứ nó không có bệnh lý gì hết. And the normal renal size for the cat, the renal, we measure the sector view of the kidney, and we measure the length of the kidney. The normal feline kidney is 3.0 to 4.5 cm for the length of the kidney. Thì đây là cái kích thước thận. Thì kích thước thận mà chiều dài của thận ở mèo á thì thường là khoảng từ 3 cho đến 4.5 cm. Okay, and for the dogs, it will be more difficult because you can have a small dog like a Chihuahua or a very big dog like a Great Dane. So for the dog, the renal length should be indexed with the aorta. So it's 5.5 to 9.1 times of the aorta width, or 1.3 to 2.7 times of the fifth or sixth lumbar vertebral length. Thì cái chiều dài thận ở chó thì nó khá là biến thiên, tại vì nếu mà so với một con chó Chihuahua và con Ridin thì nó thay đổi khá là nhiều. Thì thường là mình sẽ tính theo cái cách là 5.5 đến 9.1 lần so với lại cái đường kính của động mạch chủ, hoặc 1.3 đến 2.7 lần cái xương sườn số 5 và số 6. Cái chiều dài của xương sườn số 5 và số 6. Okay, but to be honest, I won't use this index every time because it's too complicated, and you can have this table for a general reference like this. Yeah, but in dogs, I usually assess the renal size subjectively and not really measure the length to the alteration. Thì thường thì thực tế thì ở trên lâm sàng thì thầy thường ít sử dụng cái công thức này để mà mình tính cái chiều dài thận ở chó lắm, vì nó khá là phức tạp. Thì thay vào đó mình sẽ có một cái bảng chiều dài thận chó theo cái cân nặng, thì mình có thể sử dụng trong lâm sàng.
thường nhưng mà thực tế là cái chiều dài nó không có nói lên được cái ý nghĩa bệnh lý, cho nên là sẽ có những cái dấu hiệu của bệnh lý mình siêu âm mình nhìn thấy thì nó sẽ chính xác hơn so với lại mình đo cái kích thước chiều dài. Okay. So what's the abnormal kidneys? There are many abnormal change of kidneys. For example, if you got acute leptospirosis, means you got an acute kidney injury, then the cortex may be increased echogenicity. It may be, we say SLK. So for this time, the cortex may be more hyperechoic than the liver or even the spleen. Then you can judge this cortex is too hyperechoic, and the cortex to the medulla junction is less distinct, so it's less clear for the junction. You cannot really see where is the cortex and where is the medulla, so means that the kidney is inflamed. Thì đây là những cái thay đổi bất thường ở trên thận. Thì đầu tiên mình sẽ nói về cái nhiễm bệnh nhiễm cái lepto cấp tính. Thì thường ở trong cái ca lepto cấp tính này nó có thể dẫn đến là viêm thận cấp. Thì giống như mọi người có nhớ là cái SLK là cái là lắp gan thận, thì cái sẽ có cái độ sáng là lắp nó sẽ sáng hơn gan và gan nó sẽ sáng hơn thận. Nhưng mà trong cái trường hợp mà bị viêm thận cấp ở lepto như vậy á, thì cái vỏ thận á, cái vỏ thận thì nó thường á là nó sẽ tăng âm hơn so với lại gan và so với lại lắp, nghĩa là nó sẽ sáng hơn so với gan và sáng hơn so với lắp, và nó sẽ giảm khả năng phân biệt vỏ tủy khi bị viêm, nghĩa là mình sẽ không thấy rõ được cái bờ hoặc là cái cấu trúc rõ ràng của cái vỏ tủy so với lại cái vỏ thận so với cái tủy, nghĩa là cái bờ hai cái đó là nhìn nó sẽ không có rõ ràng, thì cái đó là có nghĩa là nó đang bị viêm. So in acute kidney injury or acute nephritis, the kidney size may be increased. It may be more swelling of the kidney. Thì trong cái trường hợp mà viêm thận cấp á, thì cái kích thước của thận có thể là nó sẽ tăng lên, có nghĩa là thận nhìn nó sẽ hơi bị sưng. And sometimes you can see the it's called medullary ring sign. Means in the renal medulla you may see a ring like this, the hyperechoic line here, the hyperechoic line here. This is commonly seen in leptospirosis, but it's actually non-specific. We used to think this ring sign is abnormal, but later we found it can be seen in many situations, like in tubular necrosis, in FIP, in hypercalcific nephropathy, or even in normal dogs and cats. So if you see this ring sign, it doesn't mean it's really disease. It can sometimes be normal. If the dog have ring sign in both kidney and in ladles really symmetrical, then it can be normal. Thì cái này là cái dấu hiệu vành tủy, hoặc là cái dấu hiệu mà cái vòng bánh xe á, thì ở những con mà bị lepto á, thì thường nó sẽ trong cái tủy á, thì mình sẽ thấy một cái vòng sáng nhìn như là một cái vòng bánh xe vậy đó. Thì ngày xưa á, thì có thể là nó là một trong những dấu hiệu của bệnh, nhưng mà bây giờ thì nó không có đặc trưng lắm, tại vì ngoài ở trong cái lepto mình cũng có thể thấy ở những cái bệnh lý như là hoại tử ống thận, FIP, hoặc là tăng canxi cho bệnh lý thận, hoặc thậm chí là trong những cái năm gần đây thầy cũng thấy khá là nhiều trong những con chó mèo bình thường. Cho nên là nếu như mà mình thấy cái dấu hiệu này á, khi mà mình siêu âm thận á, thì mình nên siêu âm hai bên, có nghĩa là mình so sánh hai bên thận xem là nó có tương đồng hay không, nó có giống nhau hay không. Chứ cái dấu hiệu này không có nghĩa là con không có đang có bệnh lý, có thể ở trên những con thú bình thường nó vẫn sẽ có cái dấu hiệu như vậy. So later in 2020, there is another study. They try to judge another sign of the medullary change. It's called the medullary ring sign, bend sign. So for the ring sign we just talked about, it is a thin hyperechoic well-defined line like this. But if you see another one called bend sign is thicker and also hyperechoic, but it's ill-defined bend. So if you see this one bend sign, it will be more likely the kidney is diseased.
Thì ở vào cái cuối năm 2020 sẽ có một cái nghiên cứu, thì người ta muốn tìm ra được cái dấu hiệu bệnh lý ở những con thú mà có cái dấu hiệu mà vòng bánh xe á. Thì nếu như mà ở cái hình A mình sẽ nhìn thấy cái vòng bánh xe, nhưng mà cái vỏ cái vỏ ở ngoài á, thì nó khá là mỏng, cái đường viền của nó khá là mỏng và được xác định dễ dàng. Nhưng ở cái hình B á, rồi mình sẽ thấy nó cũng là cái dấu hiệu vòng bánh xe, nhưng mà nó dày hơn, thì cái band size có nghĩa là nó dày hơn và nó tăng âm hơn. Thì mọi người có thể thấy là nó không có xác định được cái đường viền rõ ràng, và nhìn nó sáng hơn và nó dày hơn. Thì cái đó là nếu như mình siêu âm thận và mình thấy cái hình ảnh này á, thì có thể khá là chắc chắn là nó là bệnh lý ở thận. Okay, and in all cats or dogs, very commonly we will see some degeneration of the kidneys. And what is the degeneration? What is the degenerative change? It looks like some tiny cystic lesions. Like here, you can see the blood circle, black circle. They are tiny cystic lesions. And you can see the contour may be a little bit irregular. Like here is not really rounded, it's a little bit irregular. And you can see the kidney size can be normal or can be decreased size. Sometimes the kidney will be very atrophic, very small. Then you can judge this is a degenerative change. Then the patient might have chronic kidney disease. Thì cái thoái hóa thận này á, thường á, mình sẽ thấy ở trên những con chó hoặc là con mèo già. Thì thoái hóa thận ở đây có những cái đặc điểm như thế này, là ở trên cái thận mình sẽ thấy những cái nang nhỏ. Mọi người sẽ thấy những cái giống đầu mũi tên đó, những cái nang màu đen nhỏ là những cái nang nhỏ nó sẽ xuất hiện hoặc là bị khoáng hóa, là những cái điểm sáng nhỏ tròn tròn ở phía bên trong thận. Ngoài ra thì cái đường viền của thận là nó sẽ không đều, và kích thước thận là nó có thể bình thường hoặc là giảm, thì thận có thể nó sẽ bị teo đi, thì cái nhu mô của thận nó cũng sẽ bị giảm nữa. Okay, and usually the renal cortex will become hyperechoic in the when you have a chronic kidney disease, and usually there will also be some immunizations for the chronic kidney disease. Thì ở trong những cái ca bệnh mà bị viêm thận mãn á, thì thường mình sẽ thấy những cái thay đổi, thì cái thận nó sẽ bị tăng âm hơn, nó sáng hơn so với bình thường, và nó sẽ có xuất hiện những cái có thể là bị khoáng hóa, và nó xuất hiện những cái điểm sáng ở trong cái cấu trúc của thận. And sometimes you will see a very hyperechoic material like this, and they comes with the black shadowing here, a strong shadowing here. This is we will think this is nephrosis, it's stones, or maybe focal mineralizations. And sometimes you cannot differentiate a stone or a mineralization. So they are just similar. Thì cái hình ảnh ở trên này đôi khi mình có thể nhìn thấy được những cái sỏi thận, đó là những cái điểm tròn sỏi nhỏ, thì nó sẽ có cái bóng âm màu đen ở phía dưới, và nó khá là sáng, những cái điểm tròn, và nó phản âm, nó tăng âm ở phía trong thận, thì nó sẽ có thể là sỏi hoặc là bị khoáng hóa. Thì trong cái trường hợp đó thì mình khá là khó để mà mình có thể phân biệt được, vì nó nhìn hầu như trên hình ảnh là nó tương tự nhau. When we see the nephrosis, when we see the renal stone, do we have to remove it surgically? Actually not. If the stone does not obstruct the ureter, does not obstruct the pelvis, means you don't have any signs of hydronephrosis, then you can just leave it. You don't have to remove it. Thì thường là nếu như mình thấy sỏi thận thì bình thường mình sẽ phải loại bỏ nó, nhưng mà trong cái trường hợp mà nó không có gây tắc nghẽn cái niệu quản, hoặc là tắc nghẽn cái bể thận hoặc là cái thận nó không có bị kiểu như là nó bị thủy thủng, nó bị sưng phù, hay là nó bị tích nước thì mình cứ để nó ở đó. Nếu mà nó không có dấu hiệu bệnh lý hay nó ảnh hưởng gì tới con vật thì mình cứ để nó ở đó, mình không can thiệp. And sometimes you may see renal neoplasia, renal mass. Usually you will see the kidney become very large. The contour become very irregular, and the normal echo texture has lost, so you cannot see any cortex or medulla. It's just very chaotic, and usually it's unilateral, so it's only one side looks like this, and another side may be very normal.
This is indicating the renal neoplasia. And when you see a renal neoplasia, you have to examine very carefully if there is any basal invasion. Thì thường mình cũng có thể thấy được cái u thận nữa. Thận nó sẽ có cái khối u ở trong á, thì thận nó sẽ to, kích thước nó sẽ to bất thường và cái đường viền không đều, và mình sẽ không thể thấy rõ được cái vỏ thận hoặc là cái tủy thận, thì cái cấu trúc mất hết cái cấu trúc bình thường. Khối u thì thường nó sẽ chỉ nằm một bên và một bên còn lại có khi là nó sẽ là bình thường, không có vấn đề gì hết. Thì khi mà mình thấy một cái khối u ở trên thận đó, thì mình phải kiểm tra kỹ và mình siêu âm đi siêu âm lại, mình xem coi là cái cấu trúc như thế nào và xem thử coi cái mạch máu như thế nào. This is my case. This is a 10 years old Welsh corgi. You can see here it comes a big mass, very chaotic structure. So this one I suspect is a renal neoplasia. Đây là một cái ca mà ở trên con cọt ghi 10 tuổi, 15 tuổi. Thì thầy siêu âm thầy thấy là sẽ có một cái khối u ở bên trong thận, nó nằm ở phía bên tay phải. Okay. And what you can do FNA of this mass, or you can FNA means fine needle aspiration, or you can just do a nephrectomy, remove the whole kidney surgically and send to histopathology. And this one this one we did a nephrectomy. We send histopathology and is diagnosed with renal hemangiosarcoma. Thì khi mà mình nhìn thấy cái khối u như vậy ở thận á, thì mình có thể là sử dụng FNA, là mình sử dụng một cái kim nhỏ mình chọc giò để mình sinh thiết, hoặc là mình có thể cắt bỏ luôn nguyên cái khối thận đó và gửi cái thận đi để mà làm cái kiểm tra xem là khối u này là khối u gì. Thì thường ở đây là cái khối u này á, là ở trong cái ca này á, là cái khối u máu ác tính, u mạch máu ác tính. Hemangiosarcoma is the neoplasia on the blood vessel. Đó là cái u mạch máu ác tính ở trong thận. And another common renal neoplasia in cats is renal lymphoma. It's quite the typical change is like this. The kidney becomes enlarged, and the parenchyma become hyperechoic, and sometimes with a little bit irregular contour. And a very typical thing is these black things. You can see the outside of the kidney there is a layer of a hypoechoic layer, and surrounding the kidney. So some people call it a halo sign. It looks like a halo, and this is sometimes you will suspect maybe here is the hypoechoic area is the fluid, is maybe some ascites here, but it's not. It's actually subcapsular thickening. So this circle is actually under the capsule, within the capsule. Thì ngoài ra thì có một cái khối u khá là phổ biến nữa là khối u lymphoma ở mèo. Thì thường nó sẽ dẫn đến là thận nó khá là lớn, và cái nhu mô xung quanh cái vỏ thận nó sẽ tăng cong và sáng hơn, và cái đường viền thận mình thường sẽ khó thấy và nó không có đồng đều. Nhưng ngoài ra là nó có một cái điểm khá là đặc trưng, đó là cái vòng ở cái vòng bao thận đó, mình sẽ thấy là cái vòng tròn bao thận nó sẽ có nó màu đen. Thì thường mọi người sẽ nghĩ là cái bao thận nó sẽ chứa dịch hoặc là thận nó bị phù thủng, nhưng thực ra không phải, nó nằm ở phía bên trong của bao, và nó làm cho cái bao thận dày và giảm âm, cho nên là cái dấu hiệu vòng đó người ta hay gọi là halo sign, là giống như cái dấu hiệu anten vòng vậy đó. For this picture, you can still see the cortex and the medulla clearly, but sometimes they can have cortical mass like this. The structure can be very irregular, and the halo can be very thick, so it looks like this. Thì ở cái trường hợp ở phía trên á, thì mình vẫn có thấy rõ được cái cấu trúc của vỏ thận và cái cấu trúc tủy, nhưng mà thỉnh thoảng á, thì nếu như mà cái khối u á, nằm ở trong cái tủy á, phần tủy hoặc phần vỏ á, thì mình sẽ không thấy được rõ được cái cấu trúc và cái dấu hiệu halo á, thì cái bao thận sẽ càng dày hơn và cái dấu hiệu nó sẽ càng rõ nét hơn.
Yeah, so if you want to diagnose renal lymphoma, you still have FNA. You have to aspirate the kidney. So when we Thì do nếu FNA, oh, okay, you go first. nếu nếu như mà mình muốn chẩn đoán á, thì mình có thể sử dụng cái FNA để mình chọc giò và mình kiểm tra. Okay, when we do renal FNA, if you want to do like this, your needle like this to aspect the cells, actually is not a correct thing to do. It's because we just said in the corticomedullary junction, here is the arcuate vessels, is the renal artery here. So if you cross the corticomedullary junction, then you may cause bleeding from the artery. So usually we avoid the medulla. We just sampling the cortex. So your needle will go like this or go like this. Thì khi mà mình thực hiện cái kỹ thuật FNA á, thì cái mũi tên màu vàng á, giống như chọc cái mũi tên như vậy, giống như ở đầu mình nói về cái giải phẫu thận á, thì xung quanh cái tủy thận nó là cái động mạch cung, nó là động mạch thận. Thì nếu như một người đâm như vậy á, thì nó sẽ tổn thương cái mạch máu và nó gây xuất huyết. Cho nên là mình không có đâm vào trong tủy mà mình chỉ đâm vào phía bên ngoài của vỏ thận. Thì những cái mũi tên trắng á, là cái hướng đâm đúng khi mà mình muốn làm sinh tiết thận. So yeah, you have to practice to make sure your needle accurately goes through cortex but not medulla. And we in MyRay ultrasound machine, you may have an advanced function called iNeedle technology. iNeedle technology can enhance your needle image, so you can see your needle more clearly. Then you can just avoid to hit the medullary forcefully. Thường mà để thực hiện cái thủ thuật này thì mình phải luyện tập khá là nhiều lần, và trong những cái máy siêu âm nó sẽ có cái chức năng là mình có thể nhìn thấy được cái đầu kim khi mình đâm vào á, thì cái điều này sẽ giúp cho mình là sinh thiết nó chính xác hơn và nó đỡ tránh những cái biến chứng, những cái tổn thương mà khi mình đâm lệch cái đầu kim. Okay, and another common kidney disease is called polycystic kidney disease (PKD), and you will see many large, round or oval shape in achoic structure. They are actually big cystic lesions, and sometimes you can see the distal acoustic enhancement. It means this is the cyst, and for any structure distal to the cyst, you will see it's more hyperechoic. So in this kidney, you can see here this triangle region is more hyperechoic, more brighter than this one. It's because the ultrasound is enhanced by the fluid of the cyst. Thì một cái bệnh lý khác mà mình hay gặp là thận đa nang. Thì thận đa nang đó là nó sẽ có những cái hình tròn hoặc oval, hồi âm trống, cấu trúc không phân định rõ ràng ở phía trong thận. Thì ở cái hình ảnh thì mình sẽ thấy một cái nang hồi âm trống khá là lớn. Thì ở khi mà mình siêu âm những cái nang như vậy thì những cái vùng rìa xung quanh cái vùng ngoại biên thì nó sẽ sáng hơn so với lại cái phần ở phía bên trong, là do khi mà cái sóng âm nó vô và nó không có nó không có hồi âm tốt á. Okay. For the polycystic kidney disease is an autosomal dominant disorder, so it's gene related. It's more commonly in Persian or Persian-related cats, and in dogs, it's mainly affect carrying terriers. Sometimes you will see tiny cystic lesions, so not so large. Then it may just a degenerative lesions we have talked about in the chronic kidney disease. So if the cysts are very tiny, then it's not polycystic kidney disease. If the cyst is very large and multiple irregular cystic lesions, then it will be more likely PKD. Thì thận đa nang nó là một cái rối loạn trong nhiễm sắc thể ở gen trội, thì thường mình sẽ thấy ở mèo Persian và mèo lai từ chúng. Ở chó thì chủ yếu xuất hiện ở cái giống Clam Terrier,
Với lại cái dòng ở dưới á, thì mình có ghi á là một vài nang nhỏ có thể tự thoái hóa, thực ra không phải. Thì những cái nang nhỏ đó mình có nhớ là cái vấn đề mà thoái hóa thận ở phía trên là thường hay gặp ở chó và mèo già á. Thì những cái nang nhỏ đó nếu như mà mình nhìn thấy ở trong thận thì có thể là thoái hóa thận. Còn nếu như mình thấy những cái nang mà nó bự như vậy á, thì thường nó sẽ là cái bệnh lý thận đa nang chứ nó không phải là thoái hóa thận. Okay, here are other example for PKD. So sometimes it's just like this. You can still see the normal kidney structure, but sometimes if it's severe enough, it may distort the renal texture, so it will be look just like this. Many cystic lesions, but you cannot see normal kidney structure. Thì đây là một vài cái hình ảnh thận đa nang. Thì ở cái hình A thì mình vẫn có thể thấy được cái vỏ thận và cái tủy, thì cái cấu trúc nó vẫn còn có thể phân biệt được. Nhưng mà ở hình C và hình D là cái thận này nó quá nhiều nang và nó làm mất đi cái cấu trúc. Thì đây là một cái trường hợp khá là nghiêm trọng. So this is my case of the polycystic kidney disease. Yeah, you can see many large cystic lesions. For this one, you can still see the renal structure. Thì đây là cái ca mà thầy siêu âm ở trong cái phòng khám của mình. Thì mọi người có thể thấy là có nhiều cái nang ở bên trong thận, nhưng mà mình vẫn có thể nhìn thấy được cái tủy thận nha, vẫn nhìn thấy được cái vỏ thận, cái tủy thận. Okay. So here comes to renal pelvis and ureter. So it will be more advanced to scan these two structures. Renal pelvis is usually very small. It's normally only 1 to 3 millimeter, and if you want to examine the renal pelvis, you will have to scan the transverse view. You will be C-shaped or E-shaped. Thì đây là cái hình ảnh bể thận. Thì cái siêu âm bể thận thì nó là một cái siêu âm chuyên sâu. Thì thường bể thận nó thường khá là nhỏ, bình thường kích thước chỉ khoảng 1 đến 3 mm. Thì nếu như mình muốn kiểm tra cái bể thận thì mình phải sử dụng ở cái mặt cắt ngang, và hình dạng của nó thường sẽ có hình chữ V hoặc hình chữ C. So it's like this. What we have shown before is the hyperechoic C-shaped renal sinus. This P is the renal crest, and the black one is the renal pelvis. It's very small, so if you sometimes you cannot see clearly on a microconvex probe, then you will have to change to high frequency linear probe. Thì đây là cái hình ảnh của bể thận. Thì ở phía trên mình sẽ thấy một cái vòng sáng, thì nó hình chữ C. Còn phía dưới là cái điểm đen ở dưới hình chữ V là cũng là hình ảnh của cái bể thận, và chữ B là cái đỉnh thận. Thì thường là cái đầu dò bình thường mình sẽ khá là khó có thể phân biệt được, khá là khó. Cho nên là mình sử dụng những cái máy siêu âm mà nó có cái độ hình ảnh rõ nét hơn, nó chi tiết hơn, thì mình mới dễ để mình kiểm tra được cái bể thận. Đó, cái renal pelvis tức là cái bể thận. Okay. Sorry. Okay, and okay, if the pelvis is dilated, then we call it pylectasia. Pylectasia usually you will see in when it is obstructed, or when the pelvis is inflamed, such as pyelonephritis. You will see the pelvis looks larger than we just seen before. Pyelonephritis or ureteral stone will cause something like this. And why is the pyelonephritis causing the pelvis dilated? Because the pus and the necrotic tissue may accumulate in the ureter and causing obstruction. So for this picture, you can see the black one is the urine, but here is the gray one. There are inflammatory cells, necrotic tissue, and the pus that obstructed the proximal ureter, so causing obstruction, so causing the dilation of the pelvis. Thì cái giãn bể thận thì cái này là thường là nó là
nó làm cho cái bể thận căng phồng lên. Mọi người có thể thấy là cái kích thước so với cái kích thước bình thường mình mới vừa thấy ban nãy thì nó lớn hơn khá là nhiều. Thì thường cái nguyên nhân gây nên cái vấn đề này là do nó bị tắc nghẽn ở cái niệu quản á, thì thường sẽ do là những cái mũ nè hoặc là cái mô chết á nó bị tắc nghẽn ở niệu quản. Thì mọi người sẽ thấy là cái vùng màu đen á là cái bể thận nó bị giảm, còn cái đường màu xám á, cái mũi tên màu trắng á, cái đường màu xám á, thì cái đó là cái niệu quản, mà bên trong nó không phải là chứa nước tiểu đâu, mà cái màu xám đó là cái màu của mũ, còn cái mô hoại tử nó gây lên viêm ở phía bên trong á. And when the pelvis is dilated, you may see some finger shaped black lines like this. These are the diverticuli of the kidney. So the diverticuli will also dilate it when the pelvis is severely dilated. Thì cái cấu trúc ở bên trong bể thận nó sẽ có một cái cục mà nó nhô lên màu xám á, thì cái đó là cái túi thừa, cái túi thừa của thận. Thì ở trong cái trường hợp mà bị giãn cổ thận á, thì cái túi thừa nó cũng sẽ bị giãn ra. So I think there is đang thay đồ mà there is a slide missing. Okay, so we just said the pelvis is 1 to 3 millimeter. So how do you measure? You will have to scan the transverse view of the kidney. Then you measure from the here from the renal crest to the C shape, the concave of the C shape here. Then this is your diameter of the pelvis. So you have to make sure you scan a correct transverse plane. If you scan in oblique plane, or you measure the pelvis in the sagittal plane, then the measurement will be wrong. Thì cái cách định đo cái kích thước bể thận á, thì đầu tiên á là mình phải nhớ là mình phải đo ở cái mặt cắt ngang. Mà nếu như mình sử dụng cái mặt cắt dọc á, thì cái việc đo lường nó sẽ bị sai. Thì đo theo cái chiều dọc á là nó sẽ làm tăng cái kích thước, mà do nó bị khác góc á sẽ làm tăng cái kích thước của cái bể thận. Thì mình sẽ đo từ cái góc tam giác ở phía trên thẳng xuống, thì cái hướng đo sẽ giống như là cái hình mà ở phía trên thầy đang vẽ. Can you speak again how to measure the pelvis? Okay, it's when you scan the transverse plane, you can see the C shape here, The C shape. Yeah, and on the right side, the gray structure is called a renal crest. So between the C shape and the renal crest, the black one is the renal pelvis, and you measure from the concave, from the tip of the C shape to the renal crest. So only the diameter of the black, only the. Thì cái này đó, ok, nó cũng hơi khó. Thì mình thường á là cái hình bể thận mình sẽ thấy là nó có hình dạng chữ C, thì mình sẽ đo từ cái chữ C sát đó là cái bể thận. Còn cái phía bên phải của cái bể thận á là nó là cái đỉnh thận. Thì cái phần màu đen á chính là cái vùng mình cần phải đo. Thì nếu như mình muốn đo là mình sẽ đo từ cái đầu chữ C mình đo xuống, sau đó thì mình sẽ đo từ cái đỉnh nhô lên của chữ C bên này á, là tới cái đỉnh thận phía bên phải á, thì nó đó ra được cái kích thước đúng của cái bể thận. Okay, so here is the video of the dilated pelvis. So, again, the large one is the pelvis. The large black one is the pelvis, and you can see the finger-like structure here. The finger-like black things is dilated diverticuli. So this is quite significant. The pelvis is dilated, and down here you can see the tube. The black tube here is the dilated ureter. Here, dilated ureter. Thì cái này là cái hình ảnh mà cái bể thận nó bị giãn á, thì mình có thể là trong hình ảnh siêu âm mình có thấy là cái phần đen á là cái bể thận. Đây là cái bể thận. Đây, còn cái phần mà cái đường chạy dài mà màu đen ở phía sau, can you just
Đây là cái bể thận nè, rồi còn những cái sọc sọc mà màu xám ở trên nhô xuống á, thì lại nó có một cái đường như cái ngón tay sưng phồng á, thì cái đó là cái túi thừa nó bị sưng lên á. Còn cái hình ảnh phía cuối của cái video á là một cái đường chạy dài về phía bên tay phải á, là cái đó là cái niệu quản á, nó bị giãn ra đó. I give you a fixed picture like this. So here is the pelvis dilated, and here comes the ureter here. And this one is very severe. So the you can almost you cannot see any renal structure. It's just a big black thing here. So this is very severely dilated pelvis and the dilated ureter here. So for, if the pelvis is very severely dilated, and that you cannot see the normal renal structure, we call it hydronephrosis. Thì cái hình ảnh đây là cái hình ảnh trong cái video hồi nãy á, thì mọi người có thể thấy là chữ B là cái bể thận đó, là cái hình ảnh bể thận nó bị giãn á, còn những cái dấu sao là những cái túi thừa nó bị giãn ra đó, còn chữ U là cái niệu quản, thì niệu quản này là niệu quản bị giãn và bị tắc nghẽn ở trong á. Còn phía bên tay phải á, là cái bể thận này giãn khá là nghiêm trọng, hầu như là nó mất đi cái cấu trúc của cái vỏ thận hay là ở ngoài những cái cấu trúc bình thường của thận, và cái niệu quản giãn khá là nhiều. Thì đối với trường hợp mà phía bên tay phải á, thì mình sẽ gọi là thủy thuận thận. So I think you very rare you can see the ureter here, because the normal ureter are usually invisible. So when you see a tube like this connecting to the kidney, and it's usually a dilated ureter. It's not a normal ureter. And how do I differentiate it's a ureter or it's a blood vessel like renal artery or renal veins? You can just put color Doppler on the tube. Then if there is no color, it's a ureter. It's not blood vessel. Thì cái thường á, là cái niệu quản bình thường nó khá là nhỏ, mình không thể nhìn thấy được. Thì khi mà nó bị giãn ra thì mình mới có thể nhìn thấy được. Thì thầy có nói đến là làm cách nào để phân biệt được cái niệu quản với lại cái mạch máu, thì thường mình sẽ sử dụng siêu âm màu. Sử dụng siêu âm màu mình mới có thể phân biệt được. So when you see a dilated ureter, you have to check if there is anything causing obstruction of the ureter. So the most common thing is ureteral stone. So you have to remember, you have to check, you have to trace the ureter down to see if there is any stone causing obstruction. Thì tắc nghẽn niệu quản á, thì nếu như mà trong trường hợp mà mình siêu âm mà mình nhìn thấy được cái niệu quản á, niệu quản nó bị giãn ra đó, thì mình phải đi theo cái con đường đó, mình men theo từ từ để mình coi là cái nguyên nhân nào mà nó gây tắc nghẽn. Thì thường á, là phổ biến nhất á, là nó sẽ là sỏi niệu quản. So this is the example. This is the very big pelvis. Then this is the dilated ureter. You have to trace down, and you can see here are some stones here. So make sure you have to trace down. Thì làm cái ví dụ á, mình thấy là cái bể thận nó giãn khá là nhiều ở phía trên, thì mình sẽ thấy là cái niệu quản nó giãn ra. Đây là cái thận và cái bể thận nó giãn, thì mình sẽ nhìn thấy được cái niệu quản. Mình thấy cái niệu quản thì mình bắt đầu mình sẽ đi lần theo cái đường đó, mình đi xuống và mình sẽ thấy được là có ở trong cái video này mình thấy được một cục sỏi niệu quản nó nằm ở phía dưới, nó gây lên tắc nghẽn. Thì nhớ lúc nào mình cũng phải lần theo cái đường ống để mình kiểm tra có nguyên nhân đó là từ đâu. Okay, so if you see there is a ureteral stone and causing obstruction, causing hydronephrosis, the patient usually is suffering from a severe exothymia, then you will have to try to get the stone out. But if you cut the ureter, usually the outcome is not so good. Even you can remove the stone. During the healing of the ureter, they will become stricture. So usually we don't really remove the stone. We do the bypass
maybe you have not know the bypass device called subcutaneous urinary bypass. Did you see that? It's like an artificial ureter. You put one side into the pelvis and one side into the bladder. So you make an artificial ureter for the dog. Yeah, so it's like a tube, one side to the pelvis and one side to the bladder. Then the urine can go through the device to bypass the ureter. Yeah. Thì cái trường hợp mà nếu như mà con thú mà nó bị tắc nghẽn cái niệu quản mà do sỏi á, thì thầy cũng có nói tới là thường mình sẽ làm phẫu thuật, nhưng mà phẫu thuật thì cái kết quả mà sau phẫu thuật thì nó không có khả thi lắm, nó không có tốt lắm. Tại mặc dù là mình lấy được cái viên sỏi ra, nhưng mà khi mà mình cái niệu quản nó bị tổn thương á, thì nó cũng khá là khó lành. Thì trong cái trường hợp này thì người ta lại lựa chọn là sử dụng cách là làm cái niệu quản giả đó, giống như kiểu là mình sẽ đưa cái nước tiểu ra khỏi cái đường khác á. Okay, so next topic is the urinary bladder. I think this is much easier for you. Urinary bladder is located in caudal abdomen, and it looks like this. The long axis, the tubule of the urinary bladder is like this, and we will also scan the transverse view of the bladder. I cannot hear you. Yeah, I think we got some problem for the microphone of the translator. Hello, can you hear me? Yes, thank you. Hello, can we just take a rest for some minutes? Okay. Stop it. Okay. Em đọc lại nha. 0934 990 7790. Dạ, chị tên gì ạ? Rồi nay chị đọc số này giùm em nhé. Dạ. Rồi chị 34 nha. Vẫn tiêm đó chị. Nếu như nó đi không bình thường là nó không phải thuốc rồi thì phải tiêm là nó ra để cho nó hoàn toàn. Chỉ có chút là mình giữ chừng. Chỉ có giữ chừng là sau này là nó là ngoài rừng. Nó sau này nó không có hạt trước mà nó còn bị hạt. Xin chào quý anh chị. Chúng ta sẽ nghỉ giải lao khoảng 5 phút. Thì trong thời gian nghỉ giải lao này thì em có một vài câu hỏi đưa ra để mình cùng review lại kiến thức. Cái gì diễm à? Diễm sườn một quá. Bên này với gì không? Cái này cái trực tràng. Không có to tiếng được à? To hết. Người ta tắt tiếng này. Đấy, cái này loại 3 hay nhỉ. Học không? Học gì vậy? Xuông. Mất tiếng rồi. Nhưng mất tiếng để mà trả lời kia mà.
Tắt hết rồi. Cái nhậu niềm khi mà coi Exolography nghĩa là gì? Mình tương tác trực tiếp trên phần Thầy câu hỏi nghe gì giúp trên em. liền á. Không gọi lo ha. Anh Tối với còn lại phải cái loa cặp loa bưng. Em ơi, giờ tí em ở dưới này á, em Có ngồi chó. bên chỗ con chó chị được không? Ngồi bên đó luôn. Kênh mang cái siêu âm này chú. Thắng quay tối về học. Còn lại Thì cái vitamin C không có số lượng. À, hết hạn rồi. Ủa? Cái loại mới nhập đó hả? Chắc là chị chưa nhập cô, còn nó mới á. Các bạn mới em thấy trong cái kia Vip C. Bạn nói á, Vip C á. Đây là ống. Còn ăn cũng sao? đây có mèo quốc mới là mình được thêm cái cá ta. Con nào? Con quá tám bị color. Không coi. 8 triệu rưỡi. À quên, 3 3 triệu triệu 8. 8 triệu nữa. Thế rồi á. Này con đàn đúng không? Ừ. Không phải năm năm Không phải NI kia mà nó 21 như sao? kiếm con 5-6 tháng mua mà khó quá. Nhỏ mà nó có. Thì mình quay lại với cái câu hỏi tổng quát kiến thức nha. Mình sẽ review lại cho mọi người câu trả lời và để mọi người có thể hiểu rõ hơn về cái bài mình mới vừa trải qua nha. Thì câu 1 là khi siêu âm muốn đánh giá được cơ quan đó bình thường hay bất thường, thường sử dụng mặt cắt nào? Thì giống như trong bài thầy có nói thì luôn luôn mình nên quét ở hai mặt cắt là cả mặt cắt dọc và mặt cắt ngang nha. Thì mình có thể nhìn rõ được cái cấu trúc của hai cái mặt cắt, mình sẽ đánh giá được rõ hơn về cái hình ảnh của thận của cơ quan mình nha. Thì câu trả lời thứ hai là trên hình ảnh siêu âm bình thường mô cơ quan nào có độ hồi âm lớn nhất?
thì trong cái câu trả lời này thì hồi âm nó viết là lắp. Mọi người nhớ là cái SLK là lúc nào cũng là lắp, nó sẽ sáng hơn so với gan, và gan nó sẽ sáng hơn so với vỏ thận, thì lúc nào mình cũng sẽ dựa trên cái nguyên tắc đó nha. Ra là khi siêu âm thận trên thú nhỏ, thận phía bên nào sẽ dễ dàng nhận biết hơn, thì thường sẽ là thận trái sẽ dễ dàng nhận biết hơn, vì thận phải nó cao hơn so với thận trái. Là nhiều khi ở những con thú mà con chó mà có cái lồng ngực sâu quá thì mình thận phải nhiều khi mình phải coi ở giữa hai cái xương sườn, hoặc là ở phía bên trong cái vòm xương sườn. Câu thứ tư là muốn đo đúng kích thước bể thận cần sử dụng mặt cắt nào trong siêu âm. Thì ở cái kích thước bể thận mình đo thì mình phải sử dụng mặt cắt ngang nha. Nếu mình đo mặt cắt dọc thì nó sẽ ra cái kích thước sai. Câu 5 là BKD là tên viết tắt tiếng Anh của bệnh lý nào trên thận, thì nó là bệnh lý thận đa nang nha. Polycystic kidney disease. Hello, Dr. Ishan. Hi. Yeah, we can start again. Okay. Okay, so for the urinary bladder, you will also have to scan both central view and transverse view. Now, here is the central view. This is from the new machine of the Myray Vetus E7. Thì ở cái siêu âm bàng quang đó thì mình vẫn phải siêu âm ở mặt cắt dọc và mặt cắt ngang. Hình ảnh ở trên cái video là hình ảnh siêu âm mặt cắt dọc ở bàng quang nha. Then we usually measure the urinary bladder wall like this. Thường thì chúng ta sẽ phải đo cái kích thước của cái thành bàng quang. Okay. But the bladder wall thickness will change depending on the bladder content. So if the bladder is completely empty, like this one, this is the urinary catheter, so it makes the bladder empty. Then the bladder wall will become thicker. This one is 4 mm. But if it's moderately filled, it's like 3 mm. And if it's more urine inside, the wall becomes 2 mm. So the thickness of the bladder wall is changing depending on the urinary content. Thì cái độ dày thành bàng quang đó nó sẽ phụ thuộc vào cái lượng nước tiểu bên trong. Nếu như mà bàng quang mà hoàn toàn trống không có nước tiểu ấy, thì thường kích thước thành bàng quang sẽ khoảng 4 mm. Và cái ở hình ảnh B là bàng quang nó có một lượng nước tiểu rồi thì cái kích thước thành bàng quang nó sẽ giảm đi. Cho nên là cái kích thước thành bàng quang mọi người luôn nhớ là nó phụ thuộc vào cái lượng nước tiểu bên trong. So we try to avoid measure the bladder wall when the bladder is too small. So like this, the measurement will be overestimated. We usually measure the bladder wall when the bladder is filled with moderate volume of the urine. In cats, the normal range of the bladder wall thickness is around up to 1.7 mm. Thì chúng ta sẽ tránh đo kích thước thành bàng quang khi mà bàng quang rỗng nha. Bởi vì nó sẽ làm cho cái kích thước nó sẽ tăng và nó không có chính xác. Thì cái kích thước thành bàng quang mà ở mèo nó có thể lên tới 1.7 mm. So for example, this one, you can see the thickness is 5.1 mm. This is because the bladder is completely empty. So we don't use this thickness to evaluate the bladder wall is normal or not. We will wait until the bladder is filled with urine. Đây là cái hình ảnh mà mình đo cái kích thước thành bàng quang khi mà bàng quang nó rỗng á, thì cái nó có thể lên tới 5.1 mm, và cái kích thước này thường thì nó không chính xác. Cho nên là nếu như mình muốn đo kích thước thành bàng quang đó thì mình phải đợi cho đến khi bàng quang
nó có nước tiểu và nó lớn ra thì mình mới đo, nó mới có thể chính xác được. Okay, you can see this is the empty bladder. So we don't use the number here. You can wait about like 30 minutes, or you can even give some subcutaneous fluid therapy to make the bladder larger. Then you measure later. Thì nếu như mà trong cái trường hợp mà bàng quang rỗng mà mình muốn đo cái thành bàng quang á, thường á mình sẽ đợi khoảng cỡ 30 phút, hoặc là mình có thể sử dụng cái liệu pháp là truyền dịch dưới da để mà tăng cái kích thước nước để bàng quang lên. Okay. Did you ever see things like this? So in the bladder, you see some gray things here. Do you think it's normal or abnormal? Or do you think what is this? Thì khi mọi người siêu âm, thầy có hỏi là khi mọi người siêu âm á, mọi người có nhìn thấy cái hình ảnh này bao giờ chưa? Nó sẽ có ở trên là một cái lớp đen và ở dưới là một cái lớp màng màu xám. Thì mọi người nghĩ là cái hình ảnh này là bình thường hay là bất thường, và cái hình ảnh này có thể là cái gì? So the answer is normal. It's normal. Okay. Okay. Some people think it's neonism. Okay. So you may think it's normal, or you may think it's like some sediments. Maybe there is blood, or maybe there is some inflammatory cells, or maybe it's neoplasia. But it's actually an artifact. It's a normal bladder with artifact. It's called a silo artifact. Silo artifact means sometimes the ultrasound beam will detect thing outside the probe, like this one. The A is outside the probe, and when the probe detects this one, then it will force put the A to here, to A1. So make some shadow here, and make few things out. Maybe there is a thing inside the bladder. Maybe there is something inside the bladder, but it's actually outside the bladder. It's just the probe make some mistake. Okay. Thì cái hình ảnh này á, thầy cũng có nói là nhiều người ta sẽ nghĩ là bình thường, hoặc là một cái cặn lắng gì đó, hoặc là một tế bào viêm, cũng có thể là một khối u. Nhưng thực tế là nó là do khi mà mình sử dụng cái đầu dò cái sóng âm á, thì nó vang, nó dội qua, không có vô cái bàng quang, giống như cái hình ảnh phía bên trái vậy đó. Thì cái đầu dò thì cái sóng âm nó chiếu vào cái chữ A, sau đó nó bị dội ngược âm và nó làm phản âm lại cái bàng quang. Thì mọi người nghĩ là cái vật chất này nó nằm ở trong bàng quang, nhưng thực tế là nó nằm phía bên ngoài. Okay, so this is a physical artifact. So actually, every ultrasound machine make the same thing, make the same artifact. So how do you differentiate the artifact with a truly sediment, truly sludge here? If it's an artifact, you will see the surface looks like along the bladder wall. This one along the bladder wall. But if there is truly something inside the bladder, truly sediments, the surface will be flat, will be a straight line. It's along the gravity dependent side. So it's perpendicular to the gravity. So this one, cái này là hình ảnh buồn giả. Thì thầy nói là làm sao để phân biệt với lại cái hình ảnh giả với lại cái hình ảnh cặn lắng thật. Thì ở cái hình ảnh buồn giả phía bên đây trái màn hình đó, thì mọi người sẽ thấy là nó sẽ chạy dọc theo cái thành của bàng quang. Nhưng ở cái hình ảnh phía bên tay phải á, thì cái cặn lắng á, thì nó sẽ chảy về cái khu vực mà nó phụ thuộc vào trọng lực. Nó sẽ không có chạy dọc theo cái thành quang như cái hình A. Okay, so some people said that how would we moving? We were shaking the animal, shaking and see the material inside is moving. Yeah, you can do it. One thing you can differentiate with is the surface. Or one thing you can shake the bladder or shake the animal. Then the true sludge, true sediment will be suspended, or it will change the position, but the artifact won't change the position.
Thì mình cũng có nói là cái việc mà mình lắc bàng quang để mình coi cái sợi nó có di chuyển hay không, thì thầy nói cái đó cũng có thể thực hiện được, cái đó cũng là một cái ý hay. Ngoài ra thì mình có thể là chỉnh lại cái gain đó để giảm giảm nhiễu hình ảnh đó, hoặc là siêu âm ở những cái góc và những cái tư thế khác nhau để mình kiểm tra lại cặn bắn nha. But one thing I have to mention is if you want to shake the bladder, I saw many people. This is the probe. You just shake the probe. But actually, the bladder is not shaking. So if you want to shake the bladder, you don't just shake your probe. You shake the animal. Okay. Yeah, you have to like train the animal to lateral or to dorsoventral. Yeah, not just shake your probe. Thì thầy nói là cái việc mà mình lắc thì thầy nói là nhiều bác sĩ người ta chỉ sử dụng cái đầu giò, người ta lắc như vậy thôi, thì cái đó là nó sẽ không có làm cho cái bàng quang nó lắc đâu. Nếu như mà mình muốn chính xác hơn thì mình phải lắc cái con vật đó, lắc qua lắc lại, hoặc là mình thay đổi tư thế, chứ mình không có sử dụng cái đầu giò, mình chỉ lắc ở phía trên của cái thành bụng để mình siêu âm bàng quang, thì cái đó không chính xác lắm. Okay. So another thing you can do is you can adjust the time gain compensation, or you can just change the angle to you scan the bladder from different angle, then you can also get this read off. Thì ngoài ra thì đó mình có nói là mình sẽ chỉnh cái gain để mình giảm cái nhiễu đi, và siêu âm ở những cái góc khác nhau để mình đánh giá. Okay, here I got 4 cases for you, and the marker is toward cranial. So the left side of the screen is cranial, and the right side of the screen is caudal. A, B, C, D, 4 cases. Which one do you think is neoplasia, or it can be multiple choice? You think all of them are neoplasia, or one of them, and which one of them? And you can type in the chat room. Thì đây là cái hình ảnh là 4 cái ca khác nhau, 4 hình ảnh siêu âm khác nhau. Phía bên tay trái là ở phía bên trên của cái bàng quang, và phía bên tay phải là phía đuôi của cái bàng quang. Thì ở những cái hình ảnh này mọi người nghĩ là A, B, C, D, thì hình ảnh nào là có cái khối u ở trong bàng quang, thì mọi người có thể chat ở trong cái trả lời ở trong cái bảng chat, thì thầy sẽ xem. Mọi người có thể lựa chọn nhiều câu trả lời nha. So A is in cranial ventral, B is caudally, so it's like a trigone region, and this one C is cranial dorsal, D is also cranial dorsal. Thì cái hình A là cái hình mặt trên gần với lại bụng, còn cái phần B á, là phần đuôi nó gần cái ngã ba bàng quang á, còn cái hình C á, nằm ở cái phần mặt lưng bàng quang. Okay, yeah, thank you for your answer. Yeah, I can make sure you are not sleeping now. Okay, so A is look like this. I can give you a video. A is look like this. So almost no one choose A. Đây là hình ảnh A, video của hình ảnh A nha. Okay, A is the cranial ventral wall thickening and irregular surface. Yeah, you are correct. This is a typical case of cystitis, usually bacterial cystitis, and cystitis usually present in a cranial ventral aspect of the urinary bladder, and it can cause irregular surface. It can cause the thickening of the bladder wall. Thì cái hình A mọi người có thể thấy là nó là cái mặt lưng, cái mặt trên mà gần với thành bụng á, thì cái đó là cái hình ảnh đặc trưng. Mọi người có thể thấy là cái thành bàng quang nó khá là dày, thì cái ảnh đặc trưng của việc viêm bàng quang thì thường nó là do viêm nhiễm do vi khuẩn á, thì cái thành bàng quang nó sẽ dày hơn. Yeah, it looks like this.
it mostly affecting cranial ventral wall. Why is it located here? Because when the dog is standing with his forelegs, then the gravity dependent side, the most bottom side is cranial ventral wall. So the bacteria tend to accumulate it here. Yeah, when they urine when they pee, there may be some urine retention here, so the bacteria accumulates here, then causing local infection. Thầy cũng có giải thích là vì sao mà cái thành bàng quang ở cái phần mặt lưng á, ở mặt bụng thì nó bị dày lên, là do khi mà con thú nó đứng ở vị trí 4 chân và nó đi vệ sinh á, thì nước tiểu nó sẽ chảy xuống và cái vi khuẩn nó sẽ bị tồn động ở phía mặt trên á, cho nên là nó dẫn đến cái việc là nó bị cái thành bàng quang nó dày hơn và vi khuẩn nó tích tụ ở cái vị trí đó. Okay, and also this is also the cranial ventral wall thickening. So this is also a case of cystitis. And commonly you will see bladder stone inside the bladder when you it's commonly seen with the cystitis. Đây là cái hình ảnh mà người có thể thấy là cái phần mặt lưng của cái thành bàng quang á, cái mặt bụng chứ lộn, mặt bụng là cái hướng phía trên á, là cái thành nó sẽ dày hơn. Hình ảnh này nó khá là phổ biến trong viêm bàng quang do vi khuẩn. Yeah. So yeah. Why is the bladder stone comes with cystitis? Because the surface of the stone may irritate the bladder wall surface, so it may cause some inflammation. Also, the bacteria tend to accumulate on the surface of the stone. So so the bladder stone can make your cystitis more persistent, more refractory. And also, as you know, the struvite, the stone comes from the infection of the urine. Because when your urine are infected, the urine will become more alkalated. So the pH will increase. Then it will be more predominant, more predisposing to the struvite stone. So they are vice versa. They can affect each other. Thì sỏi bàng quang nó thường nó sẽ là thể tăng âm hình cầu hoặc không đều. Thì thường á, khi mà cái sỏi nó di chuyển trong cái thành bàng quang nó sẽ gây kích ứng thành và nó gây những cái viêm nhiễm. Ngoài ra thì vi khuẩn nó cũng sẽ có thể nằm ở phía bên trên những cái bề mặt gồ ghề của sỏi á, nó gây ra viêm nhiễm nữa. Thì mọi người có thể thấy là ở cái sỏi struvite á, thường là nó hình thành do nhiễm khuẩn, viêm nhiễm ở phía bên trong bàng quang và nó tạo nên nó làm tăng cái pH nước tiểu. Okay, bladder stone can be irregular shape, can be spherical, or it can have some acoustic shadowing, or it sometimes may not have acoustic shadowing, and the type of the stone doesn't correlate with the shadowing, and usually present in the gravity dependent side. So usually, if you scan the dog ventral dorsal, then it's usually in the dorsal wall. Thì cái sỏi hiện thường mình có thể nhìn thấy được cái bóng âm bằng đầu dò tần số cao, nhưng mà đôi khi cũng không có xuất hiện những cái bóng âm, cho nên cái việc có bóng âm hay không nó không có ý nghĩa trong cái việc là chuẩn đoán phân biệt là nó sỏi hay là không phải sỏi. Thường là sỏi nó sẽ nằm về cái phía mà nó chịu trọng lực á. Thì ví dụ như mình cho thú nằm ngửa và mình siêu âm đi, sỏi nó sẽ nằm ở cái mặt lưng. Okay, and this one is the case B. So I think only one or two, very few people, three people choose B as a neoplasia. This one is in the caudal bladder, so it's in the trigone region, and down here is the prostate. This is the male dog. So do like this. This is the trigone region, very thick, very irregular, and right side of the
the screen is the prostate. Sorry, in the video here. Here is the prostate. Thì cái đây là cái hình ảnh siêu âm ở cái hình B. Thì thầy nói hình như là chỉ có vài người là lựa chọn B là khối u. Thì cái này là ở cái vị trí mà cái ngã ba bàng quang á. Thì mọi người có thể thấy là nó khá là dày và nó hơi viêm. Và phía bên tay phải, hình ảnh phía bên tay phải là phía bên phải của cái tuyến tiền liệt. Đây là một hình ảnh ở trên một con chó đực chưa thiến. Yeah, okay. Đây cái hình chấm đỏ là tuyến tiền liệt. So actually, this one is the neoplasia. In bladder, the most common neoplasia is called transitional cell carcinoma (TCC), or the new name is called urothelial cell carcinoma. UCC is the new name in these 2 years. It's the most common bladder neoplasia and more in female dogs and male cats. Is in female dog and male cat? Yeah, for dog is So in the ultrasound before is male cat or male dog? male cat, female dog. Cat. No. Dog. I asked the video. Video. Last one. The video is the male dog. Male dog. But it's more in female dog. But the video is male dog. Thì cái hình B á, là nó là hình ảnh của khối u. Cái siêu âm đó là trên một con chó đực. Nhưng mà cái bệnh lý cái khối u này á, thường mình sẽ hay thấy ở trên con chó cái và trên con mèo đực. Có bé không? Dạ, một con bé ra. Thì cái khối u TCC, cái này thì mình không rõ là cái tên tiếng Việt nó là cái gì, nhưng mà nó là cái khối u phổ biến nhất ở trên bàng quang. Thường là nó xuất hiện ở cái vùng ngã ba, nhưng mà ở trên mèo, ở trên chó, nhưng mà ở trên mèo thì nó có thể xuất hiện ở bất cứ nơi đâu. The dog TCC is usually located in Trigone region, but the TCC in cats can be anywhere. They are not limited to the Trigone region, and usually the mass. Quite commonly, they are mineralized, so you can see stones inside the mass. And the clinical signs including dysuria, plaquuria, hydroureter, or hydronephrosis. Because the trigone region, the ureter outlet is in the trigone region of the bladder. So if the mass is too big and obstruct the ureter, then you will call hydronephrosis. Thì cái thường cái khối u này, nãy cũng có bạn nói là ung thư biểu mô tế bào chuyển tiếp. Đúng rồi, cái này là ung thư biểu mô tế bào chuyển tiếp á. Thì đôi khi mình có thể nhìn thấy là nó có cái khoáng chất hoặc là sỏi ở phía bên trong của khối u. Thì nó có thể, nếu như mà cái khối u nó quá lớn và nó làm tắc nghẽn cái đường niệu á, thì nó có thể dẫn đến là bị phù thủng thận, hoặc là nó làm cho cái niệu quản nó bị phù ra, nó bị giãn ra, và con thú nó sẽ uống nước nhiều và nó đi tiểu cũng nhiều nữa. So for this particular case, it also called hydronephrosis. This is a severe pilopacia, and this is the dilated ureter. So the ureter, the junction between ureter and the bladder is obstructed by the mass, so causing hydronephrosis. Thì đây là cái hình ảnh mà mọi người thấy là cái bể thận nó giãn khá là nhiều, và cái niệu quản nó cũng giãn nữa. Thì cái khối u này nằm ở phía giữa cái đường nối giữa cái bể thận và cái niệu quản, cho nên nó gây tắc nghẽn. Yeah, so if you see a mass in the trigone region, then it will be very high risk of transitional cell carcinoma. You are more likely neoplasia compared to the cranial ventral region. Thì nếu như mà mình thấy một cái khối u nằm ở cái vùng ngã ba á, thường hay là nó rất là dễ là ung thư biểu mô chuyển tiếp, biểu mô tế bào chuyển tiếp. Còn nếu như mà ở những cái vùng khác á, thì có thể là không hẳn là do cái ung thư này.
So this is the C, case C. It looks really bad here. Yeah. But you can see this mass is in cranial dorsal wall, so not the trigon region. So usually we said the neoplasia usually is trigon region. So this is not the typical location of the neoplasia. So you mean is can you repeat? Yeah. Here you see a very bad mass, but it's in cranial. It's in cranial wall of the bladder, not in the caudal. We just said the neoplasia usually present in the caudal region, in trigon region. So case C is not the typical location of a neoplasia. It's in cranial. Okay. Thì cái hình C á, mình thấy ở trên cái hình ảnh siêu âm nó cũng là một cái khối u á, nhưng mà nó nằm ở cái phần mặt lưng trên, nó không có nằm ở cái vùng ngã ba, cho nên là cái khối u này á, nó có thể là nó không phải là cái khối u biểu mô chuyển tiếp. Okay, so actually this one is called polypoid cystitis. Yes, so it's a kind of inflammation, but sometimes you will see a finger-like structure like this, a bulge here, or even a mass here. But it's not a neoplasia. It's actually an inflammation. It's something hyperplastic tissues here. It's called polypoid cystitis. It's not common, but sometimes you will see. Thì cái khối này á, thì nó không phải là ung thư mà là nó là một dạng polyp á, nó hình thành do bị viêm nhiễm ở trong cái bàng quang. Thường á thì mình ít khi nào mình nhìn thấy lắm, nhưng mà thỉnh thoảng mình siêu âm mình cũng có gặp một vài ca. So this type of cystitis is also usually located in cranial ventral aspect or cranial region, and but how do you differentiate it from neoplasia? I cannot really say it is definitely not a neoplasia until I do biopsy. So if you do biopsy, if you do FNA, then you get some cells, then you can make sure it's not a neoplasia, but the inflammation. Thì cái khối polyp này đôi khi nó cũng sẽ xuất hiện ở trên cái mặt bụng nữa. Thì thường á là cái này nếu mà mình muốn phân biệt với lại cái khối u á, thì mình chỉ có làm cái sinh thiết thôi. Sinh thiết thì mình mới có thể phân biệt chính xác được. Yeah. So I think most of you choose C, but this is actually not. And sometimes you will see the bladder wall also like this, irregular here. So some polypoid cystitis also looks like this. So this đây là cái hình ảnh mọi người có thể thấy là cái thành đó, nó cũng không có đều, nó cấu trúc nó cũng không đều nữa, mà mình sẽ thấy những cái điểm sáng sáng trên, thì cái đó là có thể là polyp. Yeah. So these are also cystitis, not neoplasia. And okay, this one is most of you choose this one. You can see a mass here, and there are some bright lines inside. Do you know what thì hầu hết mọi người là trả lời là câu trả lời đi. Mọi người có thể thấy có một cái khối ở đó, và bên trong là sẽ có những cái phản âm, những cái điểm tròn phản âm, tăng âm sáng. Is it worms or something, or mineralization? Okay, this one is a chap. This one is actually suture material after cyst. So this mass is not a true mass. It's the suture. It's a wound, surgical wound, and when they suture, you may done invert suture. So you make the bladder wall like this. It looks like a mass, and the line here is the suture material. Thì thầy nói là cái này nó không phải là cái khối u, mà là cái khi mà cái bàng quang mà nó bị thương hay vấn đề đó, mọi người khâu lại á, thì khâu vô tình là cái cuộn cái mép bàng quang phía bên trong, và những cái điểm sáng ở bên trong là cái chỉ khâu á. Yeah. So this is also not a neoplasia. It's just
just this dog, he just done bladder stone surgery 3 days ago. So you see, the invert of the mucosa here. Yeah, Tại so vì make cái ca sure. này á, là con thú thì nó chỉ bị nó mới bị mổ bàng quang 2 ngày trước, cho nên là khi mình siêu âm mình sẽ thấy cái hình ảnh nó như thế này, do cái chỉ khâu nó vẫn còn bên trong đó. Yeah, so make sure your patient history and also the location is not trigone. Usually we see neoplasia in trigone region, but this one is not. This one is cranial. Yeah, so yeah, and then I asked the doctor. He just done the surgery 3 days ago, so we see this. Okay, Thì and cái thầy cũng có nói là mọi người nhớ là cái vùng khối u ở bàng quang nó thường hay nằm ở cái vùng ngã ba đó, cho nên là mọi người để ý, nếu mà nó không phải ở vùng ngã ba thì có thể là nó không phải là khối u, nhưng mà mình phải làm sinh thiết mới phân biệt được. okay, in many occasions, we also need to do cystocentesis. We want to get some urine for culture, and you can also use the eye needle function of my machine. It can enhance your needle and make you easier to get urine sample correctly. Thì đây là cái hình ảnh mà mình sử dụng kim để mình chọc hút nước tiểu để mình kiểm tra nước tiểu á. Thì thầy cũng sử dụng cái chức năng mà để nó hiện rõ cái đầu kim, để khi mà mình đâm vô trong cái bàng quang mình có thể biết được cái vị trí của cái đầu kim để tránh những cái tổn thương không đáng. Okay, so yeah, that's it. Thank you for your attention, and thanks to Dr. Bienvo for very nice, terrific translation. And here is our QR code of my company. You can follow our fan page to learn more about ultrasound and cardiac disease. And yeah, we can have some Q&A now. Thì cái bài thuyết trình của mình hôm nay là đến đây là nó kết thúc nha. Thì thầy cũng rất là cảm ơn mọi người đã tham dự cái buổi thuyết trình ngày hôm nay. Thì ở trên cái màn hình là cái QR code đó, thì mọi người có thể quét và vô cái fanpage của thầy để xem thêm nhiều cái video về siêu âm. I see Bây giờ thì mình có thể đặt câu hỏi. I see some question inside in the Q&A. Ok, vậy thì Do you want to translate the question? yeah, wait a minute. Okay. So the first question is the ratio between the renal cortex and medulla. Ratio. Okay. Actually, we do measure the ratio before, but later we found it's not really accurate. So it's not very specific. So the normal cortex usually look like this. So normal cortex to medulla, they are usually like 1:1 ratio, but some cats they can have a smaller medulla. Some cats they can have a thinner cortex. So it's very individual, very much individual variance. For example, like this. This white line is outer medulla, so the cortex is thinner. So the ratio is not very accurate for you to predict an renal disease. So I don't measure the ratio now. The most important thing is the cortical medullary distinction. So if the cortex and medulla are very clear, they are very distinct, then it's more likely a normal kidney. But if the cortex and the medulla is very blurred, they are indistinct, then maybe there is some inflammation. Thầy cũng có giải thích là cái tỷ lệ giữa vỏ thận và cái tủy thận thì thường là nó là 1:1 thôi. Nhưng mà hiện tại thì trong lâm sàng thì ít khi nào người ta sử dụng đo lắm.
hầu như là mình chuẩn đoán thì mình nhìn vào cái hình ảnh mình xem là nó có rõ hay không, cấu trúc nó có rõ ràng hay không. Nếu như cấu trúc nó mờ, nó mất bình thường thì mình có thể nghĩ là nó bị viêm, chứ ít khi nào sử dụng cái kích thước đo để mà mình xác định bệnh lý lắm. Câu hỏi thứ hai là thận đa nang là khiếm khuyết bẩm sinh hay bệnh lý. Cái này So the second question is the BKD PKD. is congenital or pathology. You mean it's congenital or is Polycystic kidney disease. the question is Is congenital or not? congenital? Yeah. Or pathology. Congenital means when you can see it when the cat is very young, like after birth, newborn baby, you can already see the polycystic kidney disease. Yeah, if it's like this, you will say it's congenital, but usually it's not really you are not really seeing it when the cat is newborn. Usually it develops like in 1 year old or 2 year old or later, so the cyst become very more and more later. But if it's like only 1 month old, you may not see any cyst there. So it's inherited. It's not congenital. It's gene related, but you don't see the cystic lesion when the cat is very young. So like if your father got PKD, you are the son, you will most likely you will also have PKD, but you don't have you don't have the cystic lesion when you are only 1 month old. Yeah, you may see the cystic lesion like after 1 year old or 2 year old. So you mean that like if the father and mother have the BKD, less likely the children will get the BKD too? Yeah, high risk the children will get PKD also. Yeah, but as a children, you don't see the cyst when the children is only like 2 day old or 3 day old or 1 month old. You see the cyst later in the later age, like 1 year old or 2 year old. And another question is what is the cause of BKD? What's the underlying cause? The reason to BKD. It's gene related, so actually no specific reason. It's just their structure, renal structure replaced by the cystic lesion. Yeah, so it's no really reason. Yeah. Thì ở cái câu hỏi là thận đa nang là cái khiếm khuyết bẩm sinh hay bệnh lý á, thì nếu như mà nó là cái bệnh lý di truyền, khi mà con thú mẹ hoặc là con bố á, nó có bệnh lý thận đa nang á, thì những cái con mà con á, nó cũng có khả năng nó sẽ bị. Nhưng nếu như trong trường hợp là bạn nó 2-3 ngày tuổi hoặc là trước 1 tháng tuổi á, mà nó không có cái biểu hiện bệnh lý gì hết á, thì sau đó khoảng 2-3 năm tuổi mà nó mới bị á, thì cái này cũng có thể là do nó là bệnh lý chứ nó không phải là do cái khiếm khuyết bẩm sinh. Thì nãy mình có hỏi thêm thầy là cái nguyên nhân nào dẫn đến cái bệnh lý thận đa nang này á, thì thường thầy cũng nói là nó không có cái nguyên nhân nào cụ thể hết, đặc trưng hết á. Yeah, so the difference between congenital and inherited, between congenital and gene related, is like if my father got liver cancer, then I have a higher risk to also get liver cancer, but I don't have liver cancer when I was 1 year old. Do you understand? So I have a higher risk to have liver cancer, but I don't have liver cancer when I was only 6 months old or only 3 months old. If I say congenital, you will have high risk to get the disease, but it will not like in the first year of the lifetime. Yeah, not the first year. If you say congenital, then you will be in the first year. Okay. Thì thường á là nếu như mà cái này đó là nó là cái bệnh mà di truyền á, khi mà nó bị trước 1 năm tuổi á thì mới gọi là bẩm sinh, gọi là khiếm khuyết bẩm sinh. Còn nếu như mà bị
sau 1 năm tuổi thì có thể là bệnh lý hoặc là có thể là do di truyền, có nghĩa là nó có cái rủi ro cao là nó sẽ bị cái bệnh đó, nhưng mà trong 1 năm đầu đời thì nó không có bị, thì nó không có gọi là bẩm sinh, mà sau 1 năm đầu đời nó bắt đầu nó phát triển ra cái bệnh đó, thì có thể là do di truyền hoặc là do một cái vấn đề gì đó nó gây nên cái bệnh lý. Ok. So, cái câu hỏi tiếp theo là trường hợp nào bàng quang nó dính vào cái thân tử cung. Thì the first question is the urinary bladder sticky to the uterus. So when it will happen? When will the uterus stick to the urinary bladder? You mean after spay or before spay? Before and after. So any time. Usually, if before spay, if the uterus is intact, then the uterus won't attach to the bladder. They won't stick to the bladder. If the after spay, so there is a suture wound on the uterus. So now the uterus become very short, and there is a wound there, and maybe there's some bleeding on the surgical wound. Then it can be stick to the bladder if there is lots of bleeding. Yeah. So sometimes if you do spay not very well, if the wound not healing very well, it can stick to the bladder. Thì nó sẽ có 2 trường hợp. Thường trước khi mà mình triệt sản cái á, thường ít có cái khả năng mà bàng quang với lại cái thân tử cung nó sẽ dính nhau đó. Nhưng mà sau khi mình triệt sản á, nếu như mà cái vết thương mà mình khâu không đúng á, thì nó có thể dẫn đến là cái việc mà nó chảy máu, thì lúc đó nó mới có cái rủi ro là nó sẽ dính vô trong cái thành bàng quang. So in acute kidney failure or just in kidney failure, so there are any signs, abnormal signs appear in the ultrasound, like in the kidney failure when you do the ultrasound. How can we know it? Like any signs? Okay. In chronic kidney disease or chronic renal failure, the renal size will usually normal or decrease. So this one. So for cats, the chronic kidney disease, you can see the kidney size decrease is less than 3.0 centimeter. And if it's acute renal failure, so acute disease usually cause swelling of the kidney, so it will usually enlarge. So in acute renal failure, it's usually normal or over 4.5 centimeter. Yeah. Also, polycystic kidney disease will be enlarged, and so also also larger. Neoplasia also larger. Like venous lymphoma also will larger than 4.5 centimeter. So chronic one will be smaller. Acute one will be larger. Thì cái câu tiếp theo là suy thận thì có những đặc điểm bất thường gì chuẩn đoán bằng siêu âm. Thì cái đặc điểm đầu tiên là kích thước. Thì ở suy thận cấp thì thường thận nó sẽ lớn hơn cho nó bị phù thủng. Hoặc là những cái trường hợp là bị thận đa nang và ung thận thì nó cũng sẽ làm tăng cái kích thước của thận. Nhưng mà ở trong những trường hợp mà bị mãn tính, suy thận mãn tính thì cái kích thước của thận nó sẽ giảm đi. Okay, and any other sign? Là đầu giờ chiều mới ấy. Other side, like let's say for acute kidney disease, the maybe hyperechoic cortex and swelling, which I said, and maybe you will see the bend sign here, bend sign. And for chronic kidney disease, you will see irregular shape and the tiny cystic lesions, this cystic lesion.
and irregular contour for chronic kidney disease. Thì ở trong cái suy thận mãn á, thì thường mình sẽ thấy cái hình dạng vỏ thận nó sẽ không có đồng nhất và nó không có nó sẽ hơi gồ ghề này kia. Rồi ngoài ra thì trong cái thoái hóa thận á, mình sẽ thấy những cái nang nhỏ. Còn ở trong cái suy thận cấp á, mình sẽ thấy cái hình thái của cái dải thận á, giống như ở trên suy thận cấp do lepto á, thì mình sẽ thấy cái hình thái của cái dải thận. Okay, that's all. Okay, if you have any other question, you can ask later, and yeah, Megavet can transfer to me. Thì thầy nói là nếu như mà mình còn bất cứ câu hỏi nào á, thì mình có thể viết ra để cho thầy và gửi đến thầy sẽ trả lời cho mọi người nha. Okay, thank you. Thank you guys, and thank you for your attention, and I hope you enjoy this talk. Thank you after the talk. Xin chào quý anh chị. Ban tổ chức có đăng một đường link phía bên dưới là để nhằm nâng cao chất lượng cho các buổi hội thảo tiếp theo, cũng như là địa chỉ để anh chị có thể nhận được cái giấy chứng nhận cũng như tài liệu tiếng Việt và tiếng Anh của buổi hội thảo ngày hôm nay. Thì quý anh chị vui lòng là điền đầy đủ các thông tin vào link phía bên dưới, và trong 3 tới 4 ngày thì ban tổ chức sẽ gửi tới quý anh chị giấy chứng nhận và file tài liệu. Xin cảm ơn quý anh chị. Em cũng gửi nó chạy qua lấy đi mà, em gửi đồ này để chị học đây đơn số này. Chị 098 332 7327. Hỏi kêu đến lệ hàng lấy hàng về không? Có đâu có trở lên mà. Ở đây ra đấy á. Bắc Quê là ngay thị trấn. Còn một vài câu hỏi của quý anh chị thì ban tổ chức xin được tổng hợp lại và có thể gửi tới quý anh chị qua email. Vì chủ đề chính của buổi hội thảo chúng ta hôm nay là liên quan tới chẩn đoán hình ảnh, nên là một vài câu hỏi liên quan tới vấn đề điều trị hay thuốc thì có thể sẽ hẹn quý anh chị vào một buổi khác có thể liên quan sâu tới chủ đề này. Thì Megavet cũng xin cảm ơn bác sĩ Jason, bác sĩ Diễm đã cùng đồng hành với Megavet và MyRay trong các hoạt động liên quan tới siêu âm cũng như các hoạt động khác, và hy vọng sẽ được gặp lại quý khách hàng, quý anh chị trong các hoạt động tiếp theo. Xin chân thành cảm ơn ạ. Cái bao đấy có bỏ hết rồi, cái tải vô đâu chị nhỉ? Nổi đâu? Hay là ngay từ cái này có nhìn cái gì không? Đắt mình trường châu trước nó không có đấy. Nhưng mà em đang sợ nó không vừa lên thì không chơi là cắt cái vừa đang ở đây. Sao có hai tặng đi không? Hoặc là em vừa ăn keo. Em có cái định này. Quý anh chị vui lòng gửi thông tin qua đường link ban tổ chức đã cung cấp để ban tổ chức có thể gửi
tài liệu và giấy chứng nhận đã tham gia buổi hội thảo ngày hôm nay cho quý anh chị nhé. Nó phải vòng vòng á, chứ không phải là không phải là nhiều đó. Bao nhiêu tiền? 363. Thôi, nó một bây giờ cho nó bể cái thép đồ trong á, rồi lấy về mà cho mèo ăn. Không, nó không rồi. Để cho nó bể. Sợ đó không vừa. À, nó vừa nhé. Rồi được mà, xong rồi bây giờ lấy băng keo cuộn lại. Nó bật một